Hi, welcome back to the Wheel of Life at Home Retreat. Xin chào mừng các bạn quay trở lại với khóa tu tại nhà Bánh xe Luân hồi, Where this horse race is almost finished. nơi mà cuộc đua ngựa này gần như hoàn thành. We reached session 24 out of 25 sessions. Chúng ta đã học tới phần thứ 24 trong 25 phần. And this session is called My Hair on Fire. Và phần này được gọi là tóc của tôi đang cháy. And the picture you see here is of a guy with his clothes and his hair are both on fire. Và bức hình các bạn thấy ở đây là một chàng trai với quần áo và tóc của anh ấy đều đang cháy. Let's go to the Tibetan and we can follow why we use this image. Hãy cùng đến với phần tiếng Tây Tạng và chúng ta có thể theo dõi tại sao chúng tôi sử dụng hình ảnh này. Tena Shittingle. Shitting means a famous book by Arya Nagarjuna. Sitting nghĩa là một cuốn sách nổi tiếng được viết bởi ngài Asa Nagarjuna. It's called The Letter to the King. Nó được gọi là bức thư gửi nhà vua. Sorry, a letter to a friend. Xin lỗi, bức thư gửi một người bạn. Yeah, and his friend was King Udayibhadra. Bạn của ngài ấy là vua Udayibhadra. And he sent this letter to the king. Và ngài ấy đã gửi bức thư này tới nhà vua. And I think it's interesting that Pabongka Rinpoche quotes it so frequently in his Lam Rim. Tôi nghĩ rất thú vị rằng ngài Pabongka Rinpoche trích dẫn nó khá thường xuyên trong cuốn Lam Rim của ngài ấy. Because I had the good fortune to work on that text a lot when I was very young. Bởi vì tôi đã may mắn được làm việc với văn bản đó rất nhiều khi tôi còn rất trẻ. My friend Art Engel, a fellow student, a dear fellow student, and my teacher translated that book. Bạn tôi, Art Engel, một người bạn đồng môn yêu quý và thầy tôi đã dịch cuốn sách đó. And what I realized by studying that book và điều tôi đã nhận ra khi nghiên cứu cuốn sách đó is that it's a Lam Rim. là đó là một Lam Rim. So we tend to think of the Lam Rim, the steps of the path teaching started in Tibet, but it's not true. Chúng ta có xu hướng nghĩ rằng Lam Rim bài giảng những bước trên con đường giải thoát được bắt nguồn ở Tây Tạng, nhưng điều đó là không đúng. So this book in Sanskrit is called Suharleka. Cuốn sách này trong Phạn ngữ được gọi là Sulenka. It actually, by Nagarjuna almost 2,000 years ago, it's kind of a really beautiful Lam Rim. Nó được viết bởi ngài Nagarjuna gần 2.000 năm trước và nó gần như là bản Lam Rim thật sự tuyệt vời. And Pabongka Rinpoche quotes two famous verses here. Và ngài Pabongka Rinpoche trích dẫn 2 câu thơ nổi tiếng ở đây. Goam kula lobod meshona. Suppose suddenly your clothes or your hair caught on fire. Giả sử quần áo hoặc tóc của các bạn đột nhiên đã bị cháy. And by the way, this happened with somebody during my 3-year retreat. Và nhân tiện điều này đã xảy ra với ai đó trong suốt khóa tu 3 năm của tôi. Somebody got too close to the fire. Ai đó đã đến quá gần lửa. And their clothes caught on fire. Và quần áo của họ đã bị cháy. And it's very, very dangerous. Và nó rất nguy hiểm. So you have to actually, they taught us in the Boy Scouts. Vậy nên các bạn phải thực sự, họ đã dạy chúng tôi trong hội hướng đạo sinh. You have to knock them down immediately. Rằng các bạn phải dập tắt họ ngay lập tức. Push them down, yeah. Đẩy họ nằm xuống. And then roll them. Và sau đó lăn họ. So I did it, you know. Vậy nên tôi đã làm điều đó. Did I cheer do giwa tang ne kyang? If your clothes or your hair catch on fire, you're not gonna do some other thing. Nếu quần áo hoặc tóc của các bạn bị cháy, các bạn sẽ không làm những điều gì khác. You're gonna immediately do whatever you can to stop the fire. Các bạn sẽ ngay lập tức làm bất cứ điều gì các bạn có thể làm để dập tắt lửa. Like you're not gonna say, "Oh, my hair's on fire, but I think I'll finish my coffee first." Giống như các bạn sẽ không nói tóc của tôi bốc cháy, nhưng tôi nghĩ tôi sẽ uống hết cốc cà phê trước đã. Okay. Then we have a job like that. Được rồi, chúng ta có một công việc giống như thế. Yangsi mepa ki. We want to put out the fire of rebirth. Chúng ta muốn dập tắt lửa của việc tái sinh. We have a very short time in this life. Chúng ta có rất ít thời gian trong kiếp này. While you are healthy. Trong khi các bạn khỏe mạnh. While you can still meditate. Trong khi các bạn vẫn có thể thiền. While your mind is still clear. Trong khi tâm trí của các bạn vẫn sáng suốt. While you still have food and a place to stay. Trong khi các bạn vẫn có thức ăn và nơi ở. You don't have time to do a lot of other things. Các bạn không có thời gian để làm nhiều việc khác. This fire is burning you now. Bây giờ lửa này đang thiêu đốt các bạn. So you have to stop everything else and try to put out this fire. Vậy nên các bạn phải dừng tất cả mọi việc khác lại và cố gắng dập tắt lửa này.
There's nothing more important you have to do in your life. Không có gì quan trọng hơn mà các bạn phải làm trong cuộc sống của các bạn. And generally in my life, I have followed this in my life, generally. Và nói chung tôi đã theo đuổi điều này trong cuộc sống của tôi nói chung. And the fact is that if you want to put out that fire, và sự thật là nếu các bạn muốn dập tắt lửa đó, you will not have time to do many other things. Các bạn sẽ không có thời gian để làm nhiều việc khác. So you might have to give up many of the things that other people do in their life. Okay? Vậy nên các bạn có thể phải từ bỏ nhiều việc mà những người khác làm trong cuộc đời họ. And I've been doing that for, I don't know, almost 50 years. Và tôi đã thực hiện điều đó trong gần 50 năm. And I can report. Và tôi có thể báo. Report. I can tell you. Tôi có thể nói với các bạn. I think I made the right decision. Tôi nghĩ tôi đã đưa ra quyết định đúng đắn, các bạn biết đấy. So like, for example, I'm very bad at buying birthday presents for my family. Nên ví dụ tôi rất tệ trong việc mua quà sinh nhật cho gia đình của tôi. And it's not that I don't love them, we love each other very much. Và điều đó không có nghĩa là tôi không yêu họ, chúng tôi yêu thương nhau rất nhiều. But if I spend the time to go to the store to pick a gift for every family member, we have a big family. Nhưng nếu tôi dành thời gian đi đến cửa hàng để chọn một món quà cho mỗi thành viên trong gia đình, chúng tôi có một gia đình lớn, then I won't have time to do those three things. Thì tôi sẽ không có thời gian làm ba điều đó. Vipassana. Try to understand dependence and emptiness. Cố gắng để hiểu nhân duyên và tính không. Samatha. Do my meditation practice every day without breaking it to go to the store to buy a birthday. Thực hành thiền định hàng ngày không gián đoạn buổi nào để đi đến cửa hàng mua những món quà sinh nhật. And then the daily study and practice of morality, which I need to support my meditation. Và sau đó là việc nghiên cứu hàng ngày và thực hành đức hạnh mà tôi cần để hỗ trợ cho việc thiền định của tôi. Nagarjuna says here. Vậy nên Ngài Garajuna nói ở đây. Nagarjuna says here. Ngài Narajuna nói ở đây. It's just like your hair is on fire. Nó chỉ giống như tóc của các bạn đang cháy. And there's nothing else more important right now. Put out that fire, then do other Không things. có điều gì khác quan trọng hơn ngay lúc này, dập tắt lửa đó rồi làm những việc khác. Become a Buddha and then buy birthday gifts. Trở thành một vị Phật và rồi mua những món quà sinh nhật. Sutim Data, how are you going to put out this fire? Các bạn sẽ dập tắt lửa bằng cách nào? Sutim Data should have something key. You should use Sutrim, which means treating other people sweetly, nicely, not hurting other Các bạn nên sử dụng Sutrim có nghĩa là đối xử ngọt ngào tử tế, không làm tổn thương người khác. Shirab, that wisdom which understands emptiness. Seran, trí tuệ đó là hiểu về tính không. Vipassana is the highest form. Vipassana là hình thức cao nhất. And then Shamatha, a good steady state of meditation. Và rồi Samatha, một trạng thái ổn định tốt của thiền định. If you remember, these are the three parts of the woodcutter. Nếu các bạn nhớ, đây là 3 phần của người tiều phu. Sharp axe, which is wisdom. Chiếc rìu sắc là trí tuệ. Good focus like that unshaking flame to hit in the right place. Tập trung tốt giống như ngọn lửa không lay chuyển để chặt đúng chỗ. And then 2 strong arms of morality to swing the axe. Và tiếp đó 2 cánh tay mạnh mẽ của đức hạnh để vung rìu. Then if you use those 3, sau đó nếu các bạn sử dụng 3 điều đó, you will reach Nyangende. The text says Nyangende, Nirvana. Các bạn sẽ đạt đến Nyangende, văn bản nói Nyangende, Niết Bàn. Also called Shiva, which means peace. Cũng được gọi là Siwa, nghĩa là bình an. Also called Tulwa, which means you have controlled yourself completely. Cũng được gọi là Duwa, nghĩa là các bạn đã kiểm soát được chính mình hoàn toàn. Also called Chimepe Kopang, the state beyond all impurities. Cũng được gọi là Dimepe Kopang, trạng thái vượt lên trên khỏi tất cả sự không tinh khiết. Also called Miga, you don't have to get old anymore. Cũng được gọi là Miga, các bạn không phải già đi nữa. Michi means that you don't have to die anymore. Michin nghĩa là các bạn không phải chết nữa. Same itself means this life and this purity will never end. Samisel nghĩa là Never cuộc sống này và sự thanh tịnh này sẽ không bao giờ chấm dứt. In the letter to the friend, sau đó trong bức thư gửi người bạn, the last line is a strange. Dòng cuối cùng thật kỳ lạ. Sachume longninda del topze
you should try to reach that place Các bạn nên cố gắng để đạt đến nơi đó where you don't have earth, water, fire, and wind. nơi mà các bạn không có đất, nước, lửa và gió. And by the way, also get rid of the sun and the moon. Và nhân tiện cũng thoát khỏi mặt trời và mặt trăng. Okay, now that last line, I thought we should go on a little side trip, which I like to do. Bây giờ đối với dòng cuối cùng, tôi nghĩ chúng ta nên đi một chuyến du ngoạn nhỏ, điều mà tôi thích làm. What's that last line mean? I mean, the other words for nirvana are easy. Dòng cuối cùng có nghĩa là gì? Những từ khác cho niết bàn thì đơn giản. Peace means, of course, I don't have negative emotions anymore. It's peaceful. Bình an có nghĩa là tất nhiên tôi không còn những cảm xúc tiêu cực nữa, đó là bình an. Tuwa means I'm self-controlled, of course. Chua nghĩa là tôi tự kiểm soát chính mình, tất nhiên. Chima mepa, no more problems in my body, no more problems in my mind. Không còn vấn đề gì trong cơ thể và tâm trí của tôi nữa. Don't have to get old. Không phải già. Don't have to die. Không phải chết đi. My life, pure life goes on forever. Cuộc sống của tôi, cuộc sống thanh tịnh tiếp tục mãi mãi. That's easy. Điều đó thật dễ dàng. But what's it mean, Sachu Melong Nidadel? What's it mean to overcome earth, water, fire, wind? Nhưng điều đó có nghĩa là gì? Vượt qua đất, nước, lửa, gió. Mặt trời và mặt trăng có nghĩa là gì? And I went to get you some commentaries. Tôi đã đi tìm cho các bạn một số chú giải. The one I enjoyed the most was by a great Mongolian author. Chú giải tôi đã thích nhất được viết bởi một tác giả vĩ đại người Mông Cổ. His name is Chuje Ngawang Penden. Tên của ngài ấy là Chuje Ngawang Penden. Chuje means Dharma Lord. Chuje có nghĩa là Pháp Vương. He lived about, I think, 200 years ago. Ngài ấy đã sống khoảng, tôi nghĩ, 200 năm trước. And here's his commentary to that last line. Và đây là lời chú giải của ngài ấy cho dòng cuối đó. So we're going deeper, and that's what we do, and that's why this Lam Rim teaching is so small. Vì vậy chúng ta sẽ đi sâu hơn, và đó là những gì chúng ta làm, và đó là lý do việc giảng dạy Lam Rim này quá chậm. Satchu Melong Nida Del Tobzo. Now he says, what about this strange last line? Ngài ấy nói, bây giờ dòng cuối kỳ lạ này thì sao? So there's a Mongolian master. Có một bậc thầy Mông Cổ. He says, what about this strange last line? Ngài ấy nói, dòng cuối kỳ lạ này thì sao? He says, well, Satchu Melung, these four elements. Ngài ấy nói, tốt thôi, Satchu Melung, 4 yếu tố này. That's easy. Điều đó thì dễ dàng. Dilache means they refer to the four elements. Họ đề cập tới đến 4 yếu tố. And it means after you reach nirvana or become a Buddha. Và nó có nghĩa là sau khi các bạn đạt được niết bàn hay trở thành Phật. You don't have this normal body. Các bạn không có cơ thể bình thường này. Made of these four elements. Đã được tạo nên từ 4 yếu tố này. You have what we call rainbow body. Các bạn có cái mà chúng ta gọi là một cơ thể cầu vồng. Why is it called rainbow body? Tại sao nó được gọi là cơ thể cầu vồng? From a distance, a rainbow looks like it has a shape and it looks like it has colors. Nhìn từ xa, cầu vồng giống như có hình dạng và những màu sắc. But then when you come up close to the rainbow, nhưng sau đó khi các bạn đến gần chiếc cầu vồng, you can put your hand through các it. bạn có thể đặt tay của các bạn xuyên qua nó. And Buddha's physical body is similar. Và cơ thể vật lý của một vị Phật thì tương tự. Now here's the part that I like about his commentary. It's very sweet. Bây giờ đây là phần mà tôi thích về lời chú giải của ngài ấy, nó rất ngọt ngào. Ninda. Now why did he mention sun? Ngài ấy nói Ninta. Tại sao họ nhắc đến mặt trời và mặt trăng? This is called this is a famous book called Extraordinary Praises or something. It's praise of the one who is extraordinarily superior. Đây là một cuốn sách nổi tiếng được gọi là sự ca ngợi phi thường, sự ca ngợi về đấng phi thường. No, he's gonna quote a book. Nó là một bài thơ. It's a famous eulogy. Eulogy means a poem of praise found in the Tin. Không, ngài trích dẫn một cuốn sách, một bài thơ ca ngợi đã được tìm thấy trong bộ Đại Tạng Kinh Tây Tạng. And it says ne tsu nima dul ne no, which is probably a mistake. And everything is misspelled and miscarved here, okay? So I had to replace a lot of words, okay? But he says tarpa chipar shepa chechedang. The parrot, the green parrot who talked, the bird. Nhưng ngài ấy nói con vẹt xanh là chim biết nói. He poked the sun. Nó chọc thủng mặt trời. With his beak. Với cái mỏ của nó. And then they say he got to nirvana. Và sau đó họ nói nó đã đạt niết bàn. And what's that all about? Tất cả điều đó nói lên điều gì? This is supposed to explain the sun and the moon.
There's no more sun, there's no more Đây moon. là giải thiết để giải thích mặt trời và mặt trăng, không còn mặt trời nữa, không còn Forget mặt the trăng sun nữa. and the moon. Hãy quên mặt trời và mặt trăng đi. Thang Song means a Hindu saint. Thang Song nghĩa là một vị thánh Hindu. He's called Gepe Pu. Ngài ấy được gọi là Geshe Pu. With some miracle powers. Với những quyền năng kỳ diệu. He took a parrot or he became a parrot. It's not clear. Ngài ấy đã lấy một con vẹt hoặc ngài ấy đã trở thành một con vẹt, điều đó không rõ ràng. He flew to the sun. Ngài ấy đã bay đến mặt trời. And he poked a hole in the sun. Và ngài ấy đã chọc một cái lỗ vào mặt trời. And then that saint got into the hole. Và sau đó vị thánh đó vào trong cái lỗ. And he reached nirvana. Và ông ấy đã đạt được niết bàn. Okay, so this Mongol master who is a great master. Vì vậy bậc thầy người Mông Cổ này là một bậc thầy rất vĩ đại. He says, Nagarjuna's book. Ngài ấy nói cuốn sách của ngài Nagarjuna. They are criticizing this idea that nirvana is some place on the other side of the moon or something like that. Họ đang chỉ trích ý kiến này rằng niết bàn là nơi nào đó ở phía bên kia mặt trăng hay đại loại như thế. So he criticizes. He says when the book says you are free of the sun and the moon, it means you are free of this dumb idea about what is nirvana. Khi quyển sách nói các bạn tự do khỏi mặt trời và mặt trăng, nó có nghĩa là các bạn tự do khỏi ý kiến ngớ ngẩn này về niết bàn là gì. I found another interesting. Tôi đã tìm thấy điều thú vị khác. Yeah, here is a commentary by Rendawa. Vâng, ở đây là một chú giải bởi ngài Rendawa. Rendawa was a Sakya master who was the teacher of Tsongkhapa. Ngài Rendawa đã là một bậc thầy dòng Sakya, là thầy của ngài Tsongkhapa. And when he explains the sun Và and khi moon, ngài ấy giải thích về mặt trời và mặt trăng, Chirupakachik, some non-Buddhists say, young Chirupakachik, it's at the end of Chirupakachi, một số người không theo đạo Phật nói Giang Chirupakachi, đó là phần cuối của trích dẫn của ngài ấy. Kawa, Tung, Gyapa, Pa, Showa, Mo, Mutik, Dog. It says, some people think when you reach nirvana, you go into some white light. Nó nói một số người nghĩ rằng khi các bạn đạt đến niết bàn, các bạn đi vào ánh sáng trắng nào đó. It's like the color of snow. Nó giống như màu của tuyết. Or the color of a white shell. Hay màu của con sò trắng. Or like the color of pearl or the color of yogurt. Hay giống như màu của ngọc trai hoặc màu của sữa chua. And it looks like an umbrella covers you. Và nó giống như một cây dù che cho các bạn. And these are all weird ideas about nirvana. Và đây là tất cả những ý tưởng kỳ quặc về niết bàn. So when this book says you go beyond the sun Vì and the vậy moon, ngài ấy nói khi cuốn sách này nói các bạn đi vượt ra ngoài mặt trời và mặt trăng. it means you go beyond these dumb ideas about nirvana is like a big umbrella that's colored white and you stay under the umbrella like in a donut of the sun. Điều đó có nghĩa là các bạn đi vượt ra khỏi những ý tưởng ngớ ngẩn về niết bàn thì giống như một cái dù lớn màu trắng và các bạn ở dưới cái dù giống như trong một cái bánh donut của mặt trời. And you can say those are just stupid old ideas from some weird groups in India. Và các bạn có thể nói đó chỉ là những ý tưởng cũ kỹ ngớ ngẩn từ vài nhóm kỳ quặc ở Ấn Độ. But you might examine what ideas you have, what is nirvana. Nhưng các bạn có thể kiểm tra những ý tưởng gì các bạn có về niết bàn là gì. And maybe it's not much different from the white umbrella. Và có thể nó không khác biệt nhiều với chiếc dù trắng. Now, just for fun, which I enjoy doing, I thought you would like to go Giờ để vui thôi, tôi nghĩ các bạn thích đi đến một. This is a book by Pabongka Rinpoche himself. Đây là một cuốn sách do chính ngài Pabongka Rinpoche viết. And this is a beautiful kind of genre of book. It's a type of literature. Và đây là một thể loại sách khá hay, nó là một thể loại văn học. And it's called Chilen. Chilen means nó question gọi and là answer. Greenland. Greenland là hỏi đáp. So even in this course, we're going to be doing a special master class. Vì vậy, thậm chí trong khóa học này chúng ta sẽ học một lớp học chuyên sâu đặc biệt. And I'll be accepting questions from you and I'll be giving answers live. Và tôi sẽ chấp nhận các câu hỏi từ các bạn và tôi sẽ đưa câu trả lời trực tiếp. And also in the expanded course, you'll be able to ask questions directly online or in person, or by internet to senior
ACI teachers. Và cũng như trong khóa học mở rộng, các bạn sẽ có thể đặt các câu hỏi trực tuyến hoặc trực tiếp hoặc qua Internet đến các giáo viên ACI thâm niên. But in the ancient times, somebody would sit there, and like carving the question. Nhưng trong thời cổ đại, ai đó sẽ ngồi đó, các bạn biết đấy, giống như các câu hỏi. So here's a question that somebody actually asked Pabongka Rinpoche probably about 100 Vì vậy, years đây ago. là một câu hỏi mà thực sự ai đó đã hỏi Ngài Pabongka Rinpoche có lẽ khoảng 100 năm trước. So what about that last line of the letter to a friend which talks about you reach nirvana where you don't have sun and moon anymore? Vì vậy, dòng cuối của bức thư gửi đến một người bạn nói về việc bạn đã đạt được niết bàn nơi mà các bạn không có mặt trời và mặt trăng nữa thì sao? Oh, and here's Pabongka's own answer. Because he didn't answer it, he didn't ask the question. Đây là câu trả lời của chính Ngài Pabongka, bởi vì Ngài ấy đã không trả lời nó. Vị ấy đã không trả lời câu hỏi trong khóa Lam Rim, nhưng ai đó đã hỏi Ngài sau đó, dòng đó là gì? And by the way, this is the great benefit that we have 5 million pages of scriptures digitalized in the last 33 years. Và nhân tiện đây là lợi ích tuyệt vời của việc có 5 triệu trang kinh điển được số hóa trong 33 năm qua. And I know many of you watching this Lam are helping to organize fundraising for that digitalization. Và tôi biết nhiều bạn đang xem khóa Lam Rim này đang giúp đỡ tổ chức gây quỹ cho việc số hóa đó. And I wanted to thank you for Tôi that. muốn cảm ơn các bạn vì điều đó. And the reason I can go deeper with Và you lý do tôi có thể đi sâu hơn cùng các bạn is because of your fundraising. là bởi vì sự đóng góp của các bạn. And it definitely helps poor people around the world who we train. Và chắc chắn nó giúp những người nghèo khó trên khắp thế giới, người mà chúng tôi đào tạo For 33 years. trong 33 năm. And it's beautiful now. Some of those ladies that I met in the first year Và giờ đây nó rất tốt đẹp. of this project. Như một vài quý cô mà tôi đã gặp trong năm đầu tiên của dự án này. They had children. Họ đã có con. Now those children are working next to them on the computer. Và giờ đây những đứa trẻ đó đang cùng làm việc bên cạnh họ trên máy tính. Okay, so here it says Churupaga Shiki, Jungwa Shida Ninda Sola Topja Tatu Zimbutang. So it says some people ancient weird schools. Được rồi, vậy ở đây nói rằng nó nói một vài người, những trường phái kỳ lạ cổ xưa. They think nirvana is like a white light where you go and you stay in this white Họ nghĩ light. rằng niết bàn thì giống như một ánh sáng trắng, nơi mà các bạn đi đến và các bạn an trú trong ánh sáng trắng này. Tarpa Sukchen Dupa, these are strange ideas that nirvana is a physical place. Đây là những ý tưởng kỳ lạ rằng niết bàn là một nơi hữu hình. But if you really want to go to the real Nhưng nếu nirvana, các bạn thật sự muốn đi đến niết bàn thực sự, you need those 3 trainings. các bạn cần 3 rèn luyện đó: Morality, đức hạnh, concentration, sự tập trung and wisdom. và trí tuệ được Okay. thích. Yeah, I have to say, a lot of people think Đúng vậy, tôi phải nói rằng rất nhiều người nghĩ that if you study this section that we've covered with 25 classes, rằng nếu các bạn nghiên cứu phần này, điều mà chúng ta đã học trong 25 lớp học, if you study it well, nếu các bạn học tốt, then you will reach nirvana. thì các bạn sẽ đạt được niết bàn. And, people think it's like you got very drunk. Và người ta nghĩ nó giống như các bạn rất say xỉn. And you are like this. Các bạn giống thế này, các bạn biết đấy. For the rest of time. Trong thời gian còn lại. And you are just like in another space, This is not nirvana Và at các all. bạn giống như ở một nơi khác, đây không phải là niết bàn gì cả. Nirvana's definition. Định nghĩa của niết bàn. You basically get rid of your anger and jealousy and other negative emotions. Một cách cơ bản, các bạn loại bỏ được sự tức giận và ganh tị và những cảm xúc tiêu cực khác của mình mãi mãi. That's nirvana. Đó là niết bàn. So Xiaoping, for example, yesterday she was translating for me here. Lấy Xiaoping làm ví dụ, ngày hôm qua cô ấy đã phiên dịch cho tôi ở đây. And today she's translating for me here, same place. Và hôm nay cô ấy đang dịch cho tôi ở đây, cùng địa điểm. Then it's possible that she reached nirvana last night. Vậy thì có khả năng rằng cô ấy đã đạt được niết bàn tối hôm qua. She won't look any different. Và cô ấy sẽ nhìn không khác đi chút nào. Okay, so you have to understand that. Được chứ, vậy thì các bạn phải hiểu điều đó. The person sitting next to you, người đang ngồi các bạn, they could have reached nirvana last night because of these great classes. Họ có thể đã đạt được niết bàn tối qua bởi vì những lớp học tuyệt vời này. And they're not going to change their outer appearances. Và họ sẽ không thay đổi, diện mạo bên ngoài của họ sẽ không thay đổi. They don't have any more
negative emotions, and you cannot make them Họ angry. không có bất cứ cảm xúc tiêu cực nào thêm nữa và các bạn không thể làm họ tức giận. Okay, let's go back to the. Được rồi, hãy quay lại với làm rim. But that kind of going deeper is only possible because we have a database that we built for 33 years. Nhưng sự đi sâu hơn đó là chỉ có thể bởi vì chúng ta đã có một cơ sở dữ liệu mà chúng tôi đã xây dựng trong 33 năm. I estimate we have 117 years to go. Tôi ước chừng chúng ta có 117 năm để đi. So I hope you will continue to help, and I thank you for your help so far. Và tôi cảm ơn sự giúp đỡ của các bạn đến thời điểm này, đặc biệt là những người bạn ở Gold Club. Especially Gold Club friends. Đặc biệt là những người bạn ở Gold Club. Okay. Jason Batakibu Jingi Nyamsen Langjani. Well, what is it that people in this medium motivation? Những gì là người ở động lực tầm trung này họ đang cố gắng đạt tới điều gì? They just want to stop suffering forever for themselves. Họ chỉ muốn ngừng đau khổ vĩnh viễn cho chính họ. Well, what should they be focusing on? Được thôi, họ nên tập trung vào điều gì? Lakpe Lapasum, those 3 extraordinary trainings. 3 rèn luyện phi thường đó. Always being nice to other people. Luôn luôn tử tế với người khác. Doing your meditation every morning. Thực hành việc thiền định mỗi buổi sáng. And study about emptiness. Và học nữa, học mãi về tính không. Now, Sumyembe Geber Chember Chokor Michina Kapdir Lapasumka Cheko. Now, if I wasn't going to teach you guys the highest track, Mahayana Bây track. giờ, nếu tôi đã không có ý định dạy các bạn con đường cao nhất, con đường đại thừa. If this was just a series of lectures about how to reach nirvana, not Buddhahood. Nếu đây chỉ là một chuỗi những bài thuyết giảng về cách để đạt đến niết bàn chứ không phải Phật quả. Okay, of course, Buddhahood means your whole body changes, your whole mind changes. You're able to help people on billions of planets at the same time. Và đương nhiên Phật quả có nghĩa là toàn bộ cơ thể của các bạn thay đổi, toàn bộ tâm trí của các bạn thay đổi, các bạn có thể giúp đỡ mọi người trên hàng tỷ hành tinh cùng một lúc. Yeah, nirvana just means me, one person here on this couch. I don't have anger, I don't have jealousy. Vâng, niết bàn chỉ có nghĩa là tôi, một người ở đây trên ghế này, tôi không có tức giận, tôi không có ganh tị. Which might, by the way, that means you got out of the wheel of life. Nhân tiện đây, điều đó có nghĩa là các bạn đã thoát khỏi bánh xe luân hồi rồi. But not everybody who reached nirvana reached Buddha. Nhưng không phải mọi người đã đạt tới niết bàn đều đạt được Phật quả. Okay, Buddhahood, your whole being changes. Phật quả là toàn bộ bản chất của các bạn thay đổi. And you are able to help countless beings on countless planets at the same time. Và các bạn có thể giúp đỡ vô số chúng sinh trên vô số hành tinh cùng một lúc. Then Pabongka Rinpoche says, Sau đó Ngài Pabongka Rinpoche nói, I'm not done with you after I finish this nirvana thing. Tôi chưa giảng xong với các bạn sau khi tôi hoàn tất việc niết bàn này. I have a big plan for you. Tôi có một kế hoạch lớn cho các bạn. We're going to go to the greater way teachings, Mahayana Chúng ta sẽ đi đến bài giảng về con đường vĩ đại hơn những giáo lý đại where thừa. you learn to become a Buddha. Nơi mà các bạn học để trở thành một vị Phật. To get to that Buddhahood, you're also going to need these same three trainings. Để đạt được Phật quả đó, các bạn cũng sẽ cần cùng 3 rèn luyện này. So if I wasn't going to teach you this highest path, vì thế nếu tôi đã không dự định dạy cho các bạn con đường cao nhất này, if I was just teaching you about nirvana, nếu tôi đã chỉ đang dạy các bạn về niết bàn, well, then I would teach you the details of those 3 trainings today. Vậy thì tôi sẽ dạy các bạn những chi tiết của 3 rèn luyện đó hôm nay. But Nhưng I am going to teach you those higher goals. Tôi dự định dạy các bạn những mục tiêu cao hơn đó. So I think we'll save 2 of those trainings for later. Nên tôi nghĩ chúng ta sẽ để dành 2 rèn luyện đó cho sau này. Like shamatha training, Rèn luyện samatha, deep meditation, thiền định sâu, vipassana training, rèn luyện vipassana, special view of emptiness. quan điểm đặc biệt về tính không. I'll teach those to you guys later. Tôi sẽ dạy những điều đó cho các bạn sau vậy. And by the way, that's my plan also. Và nhân tiện đó cũng là kế hoạch của tôi. After we finish this book, because Pabongka Rinpoche doesn't spend much time on shamatha and vipassana in this book, a little bit, but not much. Sau khi chúng ta hoàn tất cuốn sách này, bởi vì Ngài Pabongka Rinpoche không dành nhiều thời gian vào samatha và vipassana trong cuốn sách này, chỉ một ít nhưng không nhiều. At the end of this book, we're going to go to the great book on the steps of the path. Và ở phần cuối của cuốn sách này, chúng ta sẽ đi đến cuốn Đại luận trên con đường giác ngộ.
Lam Rim Chenmo. Lam Rim Chenmo. That will take us 13 more years to finish. Điều đó sẽ cần có thêm 13 năm để chúng ta hoàn thành. We will just do the part on Shamatha and Vipassana. Chúng ta sẽ chỉ thực hiện phần về thiền Samatha và Vipassana. Okay, so I'm telling you and Pabongka is telling you, we'll get to there later. Those two trainings we'll cover later. Ngài Pabongka Rinpoche đang nói với các bạn, chúng ta sẽ học những điều này sau, 2 bài rèn luyện đó sẽ giảng sau. sau. I'm gonna sutimki labat self-determined means let's focus on ethical way of life. Vậy tôi sẽ có nghĩa là hãy tập trung vào lối sống đạo đức. That's the chakshe here. Chakshe means that's the high lama's tradition at this point. We just focus on morality because we're going to teach you Shamatha Vipassana later. Chúng ta chỉ tập trung vào phần đức hạnh bởi vì chúng tôi sẽ dạy các bạn về thiền Samatha và thiền Vipassana sau. Then he says, he quotes again Nagarjuna's letter to a Rồi friend. Ngài lại trích dẫn trong bức thư gửi một người bạn của Ngài Nagarjuna. How can I describe the practice of living an ethical life? Tôi có thể diễn tả thực hành lối sống đạo đức như thế nào? Well, think about this planet Earth, the big dirt, the huge, all the countries are resting. Hãy nghĩ về hành tinh trái đất này, đất to lớn khổng lồ, tất cả các quốc gia đang cư trú trên hành tinh này. Gita is an old joke. Là một lời nói đùa xưa cũ. The dirt of this planet holds up everything that's moving and everything that's not moving. Đất của hành tinh này nâng đỡ mọi thứ đang chuyển động và mọi thứ đang bất động. So right now we're in Sedona, Arizona. Vì thế ngay lúc này chúng tôi đang ở Sedona, Arizona. I don't know if you can see, but these red mountains in the background are very, very famous. 6 million people a year come here to visit. Tôi không biết liệu các bạn có nhìn thấy những dãy núi màu đỏ ở phía sau thì vô cùng nổi tiếng. Có 6 triệu người tới đây tham quan mỗi năm. And the earth patiently, quietly holds up those mountains all day, all night. Và trái đất một cách kiên nhẫn thầm lặng nâng đỡ những dãy núi đó cả ngày lẫn đêm. And if you look out the window here, you can see some cars moving. Và nếu các bạn nhìn ra cửa sổ ở đây, các bạn có thể nhìn thấy một vài chiếc xe hơi đang di chuyển. And the earth patiently holds them up all the time, also day and night. Và trái đất cũng ngày đêm nâng đỡ chúng một cách kiên nhẫn. So whether things are moving, like the cars, or whether things are not moving, like the red mountains, the earth is very patient. He just holds them. Vì vậy, hoặc là những thứ gì đang chuyển động như xe hơi, hay hoặc là những thứ gì đang bất động như những rặng núi đỏ, trái đất rất kiên nhẫn, nó chỉ nâng đỡ chúng. And Nagarjuna says, your morality is like that. Và Ngài Nagarjuna nói đức hạnh của các bạn cũng giống như vậy. Okay, you want to meditate. Được rồi, các bạn muốn thiền. You want to see emptiness directly. Các bạn muốn nhìn thấy tính không trực tiếp hả? By the way, the meditation is like the mountains. Nhân tiện thiền định thì giống như những ngọn núi. And the seeing emptiness directly is like the cars. Và việc nhìn thấy tính không trực tiếp giống như những chiếc xe hơi. But somebody patient, quiet, always there has to be under foundation. Nhưng có ai đó kiên nhẫn thầm lặng luôn ở đó, phải nâng đỡ ở dưới nền tảng. And that's morality. Và đó chính là đức hạnh. Being nice to other people is the foundation of every good quality. Tử tế với người khác là nền tảng của mọi phẩm chất tốt đẹp. Therefore, never hurting any other person is extremely important. Vì vậy không bao giờ làm tổn thương bất kỳ người nào khác thì cực kỳ quan trọng. Treating other people nice is the root of all Buddhism. Đối xử tử tế với mọi người là gốc rễ của đạo Phật. Sungna Penyin Che. If you keep an ethical way of life, if you are nice to other people, the benefits that come to you are unbelievable. Nếu các bạn giữ một lối sống đạo đức, nếu các bạn tử tế với người khác, những lợi ích tới với bạn là không thể tưởng tượng được. Ma sungna nyeme kyang shin tu chete. And if you don't keep to an ethical way of life and you do hurt other people, you cannot imagine the kind of trouble you are making for yourself. Và nếu các bạn không giữ một lối sống đạo đức và các bạn làm tổn thương người khác, các bạn không thể tưởng tượng loại rắc rối các bạn đang tạo ra cho chính mình. And I'll tell you another important thing that Buddha said about being nice to other people. Và tôi sẽ nói cho các bạn một điều quan trọng khác mà Đức Phật đã dạy về việc tử tế với người khác. If people in any city or country
are keeping their commitment to be nice to other people, Nếu mọi người trong bất kỳ thành phố hay quốc gia nào đang giữ cam kết tử tế với người khác, then Buddha said, then Buddhism is there. thì Đức Phật nói thì đạo Phật ở nơi đó. And if they're not keeping those kind of commitment to be nice to other people, Và nếu họ đang không giữ những dạng cam kết tử tế với người khác, then you cannot say Buddhism reached that thì place. các bạn không thể nói rằng đạo Phật đã tới nơi đó. Yeah. Then he repeats. Rồi người nhắc lại. Gelong dulwa zimba temba yula. If there's one person in a city keeping to a way of life where they never hurt other people, then Buddhism exists in that city. Nếu có một người trong một thành phố giữ lối sống mà họ không bao giờ làm tổn thương người khác thì đạo Phật tồn tại ở thành phố đó. Then even if there's a tantra, right, high secret teaching, sau đó ngay cả khi nếu có một pháp mật tông giáo lý bí mật cao đến thành phố đó, and everybody's like, they're ringing their bells and và mọi người đang rung chuông của họ lên. But if they're not being nice to other people, nhưng nếu họ không tử tế với người khác, then we can say the Buddha's teaching did not reach them. Thì chúng ta có thể nói rằng giáo lý đạo Phật không tới được nơi đó. Even though people are practicing the highest teaching there, but they are not moral. Mặc dù những người đang thực hành những giáo lý tối cao ở đó, nhưng họ không có đạo đức. Therefore, do đó, the Buddha said himself, chính Đức Phật nói, after I disappear from this world, after I reach my final nirvana, sau khi ta rời khỏi thế giới này, sau khi ta đạt tới trạng thái niết bàn cuối cùng, part of me will stay in this world. Một phần của ta sẽ ở lại thế giới này. And that part of me will be your teacher forever. Và phần đó của ta sẽ là người thầy của các con mãi mãi. And that's keeping your vows and not và đó là đang giữ lời nguyện giữ giới của các con và không làm tổn thương những người khác. If one person in this world cho nên một người trong thế giới này is keeping their commitment never to hurt other people, đang giữ lời cam kết của họ không bao giờ làm tổn thương tới những người khác, then Buddha said, you can say, I'm still here. Thì Đức Phật nói các con có thể nói ta vẫn ở đây. Final sentence of this series. Câu cuối cùng của phần này. And then the 25th session will be a review. Và tiếp đó phần thứ 25 sẽ là phần ôn tập. So listen and let it be like a mantra for you. You know, listen to the words. It's a blessing. Vì vậy hãy lắng nghe để nó giống như một câu chú dành cho các bạn. Hãy lắng nghe những từ này, đó là một phước lành. So most of you listening. Vì vậy hầu hết các bạn đang nghe. You probably took some kind of Buddhist các bạn có thể đã nhận một vài loại lời nguyện giữ giới dành cho Phật tử. Ít nhất là 10 thiện nghiệp. No killing. Không sát sinh. No stealing. Không trộm cắp. No hurting other people's relationships. Không làm tổn thương các mối quan hệ của người khác. Etc. Vân vân. So we can say that in your mind stream. Vì vậy các bạn có thể nói điều đó trong dòng tâm thức của mình. You are keeping this way of life. Các bạn đang giữ lối sống này. Where you are nice to other people. Nơi mà các bạn tử tế với những người khác. And then Pabongka says, so we can say. Vậy thì ngài Pabongka nói, vì vậy chúng ta có thể nói. Okay, you don't have to be perfect. Rồi các bạn không phải là hoàn hảo. But those of you who are trying to keep your 6 times. Nhưng các bạn đang cố gắng duy trì số 6 thời. And since you heard about this teaching about seeds. Và từ khi các bạn nghe về bài giảng này về những hạt giống. You are trying to be nicer to other people. Các bạn đang cố gắng tử tế hơn với những người khác. As long as you're generally imperfectly trying to be nice to other people, not miễn là các bạn nói chung một cách chưa hoàn hảo đang cố gắng tử tế hơn với những người khác một cách không hoàn hảo. We can say the Buddha is alive inside of you. Chúng ta có thể nói Đức Phật đang sống bên trong các bạn. And the che means take good care of và che có nghĩa là hãy chăm sóc tốt cho Đức Phật đó. Đó là điều quý giá nhất trong cuộc sống của các bạn. Okay, that's the end of session 24. Đó là kết thúc phần 24. In session 25, we're going to do a review of the whole 25 sessions. Trong phần 25 chúng ta sẽ ôn tập toàn bộ 25 phần.
We'll see you then. Chúng tôi sẽ gặp lại I bạn lúc know, đó. Xiaoping, you're very tired and you've been working very hard, and thank you for translating. Tôi biết Xiaoping bạn rất mệt và bạn đang làm việc rất chăm chỉ, và tôi cảm ơn bạn đã phiên dịch cho tôi.